Giải sấm trạng trình. Tiếp theo hai câu tập 1.8 như sau. Tiền ma bạc quỷ trao tay, đồ môn nghệ thái, dãy đầy can qua. Chữ ma và quỷ nghĩa là ranh ma, quỷ quyệt, gian trá, xấu xa, ý chỉ những người xâm lược chiếm nước Việt Nam. Thời nhà Nguyễn có hai nước xâm lược chiếm nước Việt Nam là nước Pháp và Nhật. Người Pháp ông Trạng Trình gọi là quỷ bạch rồi, còn lại chữ ma là chỉ người Nhật xâm lược. Vậy câu tiền ma bạc quỷ trao tay nghĩa là tiền của người Pháp quản lý thay đổi thành tiền của người Nhật quản lý. Ứng với sự việc năm 1940, đồng tiền Pháp ở Đông Dương bị lạm phát rất nhiều, làm cho nhân dân điêu đứng. Do sự biến động chính trị ở Pháp, Đệ Tam Cộng hòa Pháp sụp đổ, thay thế bởi chính phủ Vichy. Nhật trên đà thắng thế chiếm Đông Dương, Pháp bị suy yếu, nên chính phủ Pháp chấp nhận hợp tác cho Nhật phát hành tiền Đông Dương với loại giấy mới như sau. Loại tiền này in dòng chữ là Gouvernement Général de l'Indochine, nghĩa là phủ toàn quyền Đông Dương, thay cho những tờ giấy bạc trước kia của Pháp có dòng chữ là Banque de l'Indochine, nghĩa là ngân hàng Đông Dương. Tiếp theo câu đồ môn nghệ thái, dãy đầy can qua. Chữ can qua nghĩa đen, chữ can nghĩa là cái mọc làm bằng da, dùng để che thân thể. Chữ hoa nghĩa là cây giáo, ngày xưa dùng hai thứ này làm khí giới thông thường trong các trận đánh. Nghĩa bóng, các chữ can qua chỉ cho sự chiến tranh. Chữ đồ chỉ địa danh Đồ Sơn. Chữ môn chỉ địa danh Hóc Môn. Chữ nghệ chỉ địa danh Nghệ An. Chữ thái chỉ địa danh Thái Nguyên. Vậy câu đồ môn nghệ thái, dãy đầy can qua nghĩa là dãy đầy chiến tranh như ở Đồ Sơn, Hóc Môn, Nghệ An, Thái Nguyên. Chiến tranh ở Đồ Sơn, Hải Phòng ứng với sự việc là chiến tranh của Pháp và Nhật như sau. Do cuộc đàm phán thỏa thuận của Nhật và Pháp về lãnh thổ Đông Dương tiến triển quá chậm, nên Nhật quyết định tấn công Pháp. Ngày 22 tháng 9 năm 1940, máy bay Hải quân Nhật cất cánh từ tàu sân bay trên vịnh Bắc Bộ, bắn phá các mục tiêu Pháp trên bộ. Ngày 24 tháng 9, Hải quân Nhật tiến hành đổ bộ 4.500 lính bộ binh và hơn 10 xe tăng ở phía nam cảng Hải Phòng, tiến hành tước khí giới quân Pháp tại Đồ Sơn. Đến tối ngày 26, quân Nhật đã chiếm sân bay Gia Lâm, trạm xe lửa từ biên giới Vân Nam vào Lào Cai và phủ Lạng Thương trên tuyến đường sắt từ Hà Nội Lạng Sơn. 900 quân Nhật chiếm cảng Hải Phòng, 600 quân khác đóng tại Hà Nội trước sự bất lực của Pháp. Chiến tranh ở Hóc Môn ứng với sự việc là khởi nghĩa Nam Kỳ như sau. Ngày 22 tháng 11 năm 1940, Thường vụ Sứ quỹ Nam Kỳ ra lệnh khởi nghĩa. Từ Biên Hòa đến Cà Mau, 18 tỉnh nổi dậy giành chính quyền. Tại Hóc Môn, dưới sự chỉ huy của ông Mười Đen, Sứ quỹ viên du kích dây đồn, chặn đánh quân Pháp tiếp viện ở Cầu Bông, hạ sát chủ tỉnh Tây Ninh Renault và một số lính, thu 15 súng rồi kéo lên Tây Ninh. Tại Cần Duộc Bến Lức, đội du kích của nữ tướng Nguyễn Thị Bãi đã làm cho Pháp sợ và gọi bà là bà chúa đỏ. Tại Mỹ Tho, 54 trong số 56 xã bị nghĩa quân chiếm giữ. Tại Chợ Lớn, lực lượng khởi nghĩa giành được nhiều tổng. Tại Tân An, các xã hai bên bờ sông Giàm Cỏ Tây, Hữu Ngạn, Giàm Cỏ Đông đều về tay lực lượng nổi dậy. Tại Vũng Liêm, Vĩnh Long, đội du kích nơi đây đã chiếm được đồn Pháp. Đến ngày 14 tháng 1 năm 1941, quân Pháp chiếm lại được và đẩy lùi quân du kích vào Đồng Tháp 10. Tại Sài Gòn, kế hoạch bị lộ. Chính quyền Pháp tại đây kịp đề phòng,
khởi nghĩa không thực hiện được. Pháp thẳng tay đàn áp quân khởi nghĩa. Hàng nghìn người bị giết và bị bắt. Nhiều làng mạc bị triệt phá. Nhiều cán bộ Đảng Cộng sản Đông Dương như Nguyễn Văn Cừ, Hà Huy Tập, Phan Đăng Lưu, Võ Văn Tần, Nguyễn Thị Minh Khai, vân vân bị tử hình. Thực dân Pháp và các công sự người Việt đã đàn áp cuộc khởi nghĩa vô cùng tàn khốc, cho máy bay dội bom và bắn phá nhiều làng mạc. Có thôn xóm không còn ai sống sót. Cuộc Nam Kỳ khởi nghĩa cuối cùng bị dập tắt. Ta thấy cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ thất bại, nhưng cũng tạo được một tiếng vang làm chấn động miền Nam cho đến miền Bắc, làm chấn động đến nước Pháp và Nhật. Cho nên người Nhật phải hòa hiệp với Pháp để cho người Pháp đàn áp cuộc khởi nghĩa. Chiến tranh ở Nghệ An ứng với sự việc binh biến đô lương. Tại Nghệ An, binh lính rất bất bình vì bị bắt sang Lào, làm bia đỡ đạn cho Pháp trong chiến tranh Pháp-Thái Lan. Đầu năm 1941, dưới sự chỉ huy của đội Nguyễn Văn Cung, binh lính đồn Chợ Gạn đã nổi dậy. Tối hôm đó, họ đánh chiếm đồn Đô Lương, rồi lên ô tô kéo về Vinh, định phối hợp cùng binh lính người Việt ở đây tấn công quân Pháp để chiếm thành. Kế hoạch không thành, đội Cung bị Pháp bắt. Quân Pháp đã xử tử đội Cung cùng với 11 đồng chí của ông tại Vinh ngày 24 tháng 4 năm 1941. Nhiều người khác bị kết án khổ sai và đưa đi đày. Chiến tranh ở Thái Nguyên ứng với sự việc khởi nghĩa Bắc Sơn, Võ Nhai. Ngày 27 tháng 9 năm 1940, khoảng 600 quân khởi nghĩa được vũ trang bằng súng trường, mã tấu, đao tiến về huyện Bắc Sơn, chiếm đồn binh Mỏ Nhài, đốt bỏ tài liệu và ấn tín. Quan huyện Bắc Sơn và tiểu đội lính võng đóng tại đây bỏ chạy. Nhưng chỉ 3 ngày sau, một đơn vị lính do sĩ quan Pháp chỉ huy chiếm lại đồn Mỏ Nhài và huyện lỵ Bắc Sơn. Ngày 28 tháng 10, khoảng 1.000 người tập trung tại làng Vũ Lăng để nghe diễn văn cách mạng và chuẩn bị đánh chiếm lại đồn Mỏ Nhài. Tuy nhiên, một chủ đồn điền Pháp tại địa phương nghe được tin này từ trước, đã cấp báo cho Pháp. Quân Pháp từ đồn Mỏ Nhài dùng đường tắt băng qua đèo tấn công vào khu meeting. Những người tham gia cuộc meeting bị bất ngờ bỏ chạy tán loạn. Quân Pháp tiếp đó cho hành quyết công khai, đốt phá nhà cửa, ruộng nương, cướp lúa gạo và gia súc. Nghĩa quân rút chạy vào vùng Bắc Sơn, Lạng Sơn và Võ Nhai, Thái Nguyên. Đến cuối năm 1940 thì khởi nghĩa Bắc Sơn bị coi như tan rã hoàn toàn. Tóm lại 2 câu: tiền ma bạc quỷ trao tay, đồ môn nghệ thái, dãy đầy can qua. Nghĩa là khi tiền của người Pháp quản lý thay đổi thành tiền của người Nhật quản lý, thì khoảng thời gian đó chiến tranh dãy đầy như ở Đồ Sơn, Hóc Môn, Nghệ An, Thái Nguyên. Ta thấy khi tiền Đông Dương của người Pháp trao qua tay người Nhật thay đổi quản lý năm 1940, thì cũng trong khoảng thời gian này, cuối năm 1940 và đầu năm 1941, chiến tranh dãy đầy. Ông Trạng Trình tiên tri không sai, giống như là ông đã viết lịch sử trước, rồi sau đó thực tế lịch sử mới xảy ra rất đúng chính xác với những lời ông đã ghi trước.